Xin chào tất cả các bạn, cảm ơn các bạn đã quay trở lại với Zero Bug Hobby Channel. Chào mừng các bạn, đây là món đồ chơi DX Rocket Panda Full Bottle Set đến từ series Commander Build. Ở phía trước của hộp món đồ chơi này, chúng ta sẽ thấy Commander Build đang ở form Rocket Panda. Và đây là Rocket Bottle, và phía bên này là Panda Bottle. Ở phía đằng sau này sẽ là các hình ảnh hướng dẫn sử dụng Full Portal cũng như sử dụng tuyệt chiêu, và đây là Commander Build Rocket Panda. Và đó là tất cả các hình ảnh về hộp của món đồ chơi. Thì tiếp đến với hai portal ở trong hộp này, đầu tiên là Panda. Là Panda gấu trúc thì có lẽ ai cũng biết rồi. Và đó là lý do tại sao ở phía trên này chúng ta sẽ thấy cái hình mặt của chú gấu trúc nhìn rất là cute. Và trên đầu này còn có khắc họa một cái cành trúc nhìn rất là nhỏ trên này. Thì các chi tiết cơ bản khác thì đều giống với tất cả các portal khác. Ở phía nắp thì chúng ta sẽ thấy hai chữ P và O là viết tắt của Panda và Rocket. Và cái portal này thì có gam màu trắng. Tiếp đến với portal có gam màu xanh là Rocket. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy hình chạm khắc của chiếc rocket đang phóng lên không trung. Và dĩ nhiên ở cái nắp của cái bottle này sẽ viết tắt hai chữ PO Panda Rocket cho Form Best Match Rocket Panda. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nghe âm thanh của hai bottle Best Match này cùng với Build Driver. Đầu tiên là Panda. Tiếp theo là Rocket. Tiếp theo là Voltage Finish. Và đó là tất cả âm thanh của hai cái bottle best match này, Rocket Panda. Thì sau này mình nghĩ Panda sẽ ra rất nhiều các full bottle set giống như thế này nữa. Thế nên là chúng ta có thể mix các bottle này lại với nhau. Ngoài ra, nếu các bạn để ý sẽ thấy cái Rocket Bottle này, sau này mình nghĩ nó sẽ là một phần của cái Legendary Rider Foes. Bởi vì cái chủ đạo của Commander Foes ở trong cái phim đấy là cái rocket này. Thì đó là tất cả những gì mình muốn giới thiệu với các bạn về món đồ chơi DX Rocket Panda Full Bottle Set này. Rất cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Hẹn gặp lại các bạn vào trong các video về Commander Build lần sau. Bye bye!